Phảo chào cả nhà, hôm nay Phảo sẽ làm món bánh nướng nhân thập cẩm. Đây là toàn bộ nguyên liệu để làm bánh. Mình ở quê nên tìm nguyên liệu làm bánh khó quá trời. Thế là mày mò lên mạng tìm combo làm bánh nướng thì may quá cũng có sẵn luôn. Cùng mình review combo này nha. Đây là combo vỏ bánh nướng. Ở hai mặt của bao bì có ghi thành phần và cả cách làm luôn, quá trời tiện. Bột mì Hoa Ngọc Lan, nước đường để làm bánh, còn baking soda nhưng mình quên không lấy ra. Đây là cách làm ghi trên bao bì, cả nhà pause lại để xem nhé. Nguyên liệu ghi ở mặt trước. Sắp đến Trung thu rồi. Cuộc chiến là fan của bánh nhân gì lại sắp nổ ra. Còn cả nhà thích ăn bánh nhân gì thì comment dưới video nha. Chuẩn bị làm vỏ bánh trước nha cả nhà. Mình làm hỗn hợp nước để nhào bột. Một lòng đỏ trứng gà. Baking soda quên lúc nãy đây ạ. Baking soda gọi nôm na là bột nở. Cái này chỉ cho một xíu thôi nha. Khoảng 3 gam. Ngũ vị hương. Bơ đậu phộng. Cái này mua ngoài, trong combo không có nhé. Bơ đậu phộng 2 thìa. Bơ đậu phộng làm tăng độ ngậy cho bánh. Tiếp theo là nước đường. Hộp này 350g. Khui em nó. Ai mà ăn ngọt thì cho hết nha. Còn mình bớt lại khoảng 20g. – 75g dầu ăn. Khuấy đều hỗn hợp lên. Để hỗn hợp này nghỉ từ 20 đến 40 phút. Tiếp tục review combo nhân bánh nướng. Nguyên liệu ghi ở mặt trước. Cách làm ghi ở mặt sau. Cả nhà pause lại để xem nhé. – 100g hạt điều. 100g hạt vừng rang. 80g bột nếp. 100g hạt dưa.
100g hạt bí trà xanh, 100g lạc xưởng, 100g mứt bí, 100g mứt sen, hai 220g nước sốt để trộn nhân bánh. Thành phần gồm có nước lọc, nước đường, rượu mai quế lộ, hắc xì dầu, dầu mè. Tiến hành trộn vỏ bánh. 500g bột mì, 'Cho hỗn hợp trộn vỏ bánh vào. Nhào bột đều tay. Lúc này hỗn hợp nó cứ bùng nhùng trong đầu, cứ sợ là không biết có ra được vỏ bánh không. Tiếp tục nhào đều tay cho đến khi và cuối cùng cũng ra hình thù của vỏ bánh. Dùng màng bọc thực phẩm bọc lại. Ủ vỏ bánh trong vòng 30 phút. Lúc ủ vỏ bánh, ta tiến hành làm nhân bánh. Có thêm 2 quả chanh. Bây giờ có rất nhiều loại bánh trung thu với các loại nhân khác nhau nhưng mình vẫn trung thành với nhân thập cẩm. Hương vị gắn liền với tuổi thơ. Hồi bé cứ mỗi dịp trung thu là tất cả trẻ em trong thôn, trong xóm. Buổi tối ra tập trung ở nhà văn hóa thôn, vui văn nghệ rồi được phát kẹo nữa, vui dã man. Chơi ở đó xong là về phá cỗ trung thu ở nhà. Mâm cỗ trung thu xưa thường có bánh nướng, bánh dẻo, mía bưởi, hồng na. Còn đồ chơi trung thu ngày xưa chủ yếu là đèn ông sao và mặt lạ Tôn Ngộ Không. Còn nhà bạn nào có điều kiện hơn thì sẽ được bố mẹ mua cho cái trống con. Gõ inh làng inh xóm. Cắt túi hạt bí trà xanh, hạt dưa, vừng. Bộ 3 loại hạt này sẽ đem đi rang. Hạt điều thì để nguyên, hoặc giã nhỏ cũng được.
Mướt bí. Mứt sen. Cho một xíu nước lọc để chiên lạp xưởng. Lạp xưởng làm nhân bánh chiên dầu sẽ không ngon. Bí kíp chiên lạp xưởng bằng nước này là một chị chuyên làm bánh trung thu handmade chia sẻ. Bắc bếp rang các loại hạt. Đảo đều tay. Khi nào thấy mùi thơm là được. Tắt bếp. Cho hạt điều. Lạp xưởng thái hạt lựu. Mứt bí, mứt sen giã nhỏ. Lá chanh tươi. Thái nhỏ lá chanh. Nước sốt trộn nhân. Nước sốt trộn nhân này cũng ngọt, nên mình bớt lại khoảng 10 gram. Giữ lại tí nữa nhân khô quá thì mình cho thêm vào. Chanh quả này thì chỉ bảo lấy vỏ thôi nha. Bảo cẩn thận nếu vào cả ruột là không ngon. Bột nếp. Để tạo độ kết dính cho nhân bánh. Bớt lại một xíu để tí nữa đóng bánh. Trộn đều các nguyên liệu với nhau. Vừa trộn vừa kiểm tra độ kết dính của nhân bánh. Nếu nhân bánh chưa kết dính được thì tiếp tục cho thêm nước sốt và bột nếp. Theo mình biết thì mọi người không thích ăn nhân thập cẩm vì trong nhân bánh có thành phần mỡ đường. Gói mỡ đường của combo này là 150g. Mình cũng chỉ cho khoảng 100g. Nếu cho hết thì cũng sợ bị ngấy không ăn nổi. Nhân bánh viên lại được như vậy là được rồi. Tạo hình để chiên nhân bánh. Cân chỗ nhân này lên để chia xem được bao nhiêu cái bánh. 1 kg nhân. Cân vỏ bánh. Cái bát không là 600g. Cả bát cả vỏ bánh là 1,4 kg. Vậy là 800g vỏ bánh và 1 kg nhân bánh. Bắt đầu chiên nhân bánh. Theo tính toán của mình là sẽ làm được 11 chiếc bánh. Theo tỷ lệ 90g nhân bánh và 60g vỏ bánh. Tỷ lệ này dành cho những người mới làm bánh. Còn tỷ lệ chuẩn là 100g nhân bánh và 50g vỏ bánh. Nhưng với tỷ lệ đó những người mới làm bánh sẽ rất khó làm, với 50g vỏ bánh sẽ không bọc được kín 100g nhân bánh. Theo tính toán là 11, nhưng thực tế thì lại là 12 viên nhân bánh. Càng dễ làm cả nhà ạ. Tiếp theo là chia vỏ bánh.
Rắc bột nếp lên mặt thớt để cho vỏ bánh không dính vào thớt. Cân lấy khoảng 720g vỏ bánh. Chia đôi vỏ bánh ra. Tiếp tục chia làm 4 phần. Và mỗi phần nhỏ đó chia làm 3, vậy là được 12 chiếc vỏ bánh. Thoa đều bột nếp lên mặt thớt. Nặn cho vỏ bánh dẹt để dễ cán. Mình dùng ống tre nhỏ để cán vỏ bánh. Bỏ nhân bánh vào và bọc kín lại. Chiếc bánh đầu tay. Nặn chắc tay, không để còn không khí trong chiếc bánh, nếu còn khi nướng bánh sẽ bị nứt. Cái tiếp theo, chuẩn bị đóng bánh. Khuôn mình dùng để đóng bánh là loại 150g, với 4 mặt hoa văn khác nhau. Test thử khuôn lò xo. Quét một lớp dầu ăn vào mặt trong của khuôn để bánh không bị dính. Một chút bột nếp. Cho bánh vào trong khuôn. Sau đó ấn thật chặt và giữ 10 giây. Vậy là đóng xong một chiếc bánh. Sáu chiếc bánh đầu tiên. Hỗn hợp quết vỏ bánh khi nướng, 2 lòng đỏ trứng gà, 2 thìa sữa tươi, 1 thìa dầu mè, khuấy đều lên. Chỗ bánh chưa nướng đến thì bọc lại nha. Mình sử dụng nồi gang để nướng bánh. Đặt một số chiếc thìa inox vào đáy xong. Nó giúp tản nhiệt đều hơn và giảm tải nhiệt cho đáy xong không bị cháy. Có thể nướng bánh bằng cắt nhưng nồi gang của mình tương đối dày nên mình nướng trực tiếp luôn. Đặt bánh vào xong. Đặt dưới bánh là một lớp giấy dầu, dưới nữa là cái vung xong. Bật bếp và bắt đầu nướng bánh. Sau khi nướng bánh được 10 phút, bánh đã bắt đầu ráo hơn.
Tiến hành quét một lớp nước mỏng. Sau khi quét nước xong, để bánh nguội trong vòng 6 phút. Sau khi bánh nguội, ta tiến hành quét trứng. Quét một lớp mỏng thôi nha mọi người. Đậy vung và tiếp tục nướng 10 phút. Đây là bánh sau khi nướng được 20 phút. Quét nước lần 2. Để bánh nguội 6 phút và quét trứng lần 2. Đậy vung và tiếp tục nướng 10 phút. Bánh sau khi nướng được 30 phút. Quét nước lần 3. Để bánh nguội 6 phút và quét trứng lần 3. Đậy vung và nướng 10 phút cuối. Và đây là thành quả. Mặt dưới vàng rộm. Mình quét hơi nhiều trứng thì phải nên hoa văn mờ hết rồi. Đây là mẻ bánh đầu tiên. Tiếp tục nướng mẻ bánh thứ hai. Bánh nướng mẻ 1. Bánh nướng mẻ 2. Mặt dưới của bánh nướng mẻ 2 hơi bị cháy. Cảm ơn mọi người đã dành thời gian để ủng hộ vào thời gian qua ạ.